Có bao giờ bạn sống thật và rồi lặng im giữa thế giới ồn ào? Có bao giờ bạn dám buông một điều cũ kỹ và lại bị hỏi vì sao lại khác? Ở đây trên kênh Người Khôn Ngoan, bạn không cần phải gồng, không cần cố trở nên ai cả. Đây là nơi dành cho những tâm hồn đang tỉnh thức giữa hỗn độn, những người muốn đi chậm để hiểu sâu. Mỗi video là một hành trình chiêm nghiệm từ cổ thư, từ hơi thở, từ đạo sống của người xưa được gột lại bằng trải nghiệm của hôm nay. Nếu bạn từng thấy mình lạc lõng khi sống đúng, nếu bạn từng cô đơn vì dám giữ khí giữa dòng người đã buông, vậy thì bạn đang ở đúng nơi. Hãy xem hết video này vì từng câu nói trong đây sẽ là một lát cắt mệnh giúp bạn không chỉ hiểu thêm thế giới, mà là trở lại làm bạn với chính mình. Nếu thấy mình đâu đó trong những lời này, hãy đăng ký kênh để mỗi tuần chúng ta cùng nhau giữ tâm giữ đạo và sống đúng mệnh giữa đời. Càng sống thật, càng cô đơn là vì khí vận đang lọc ngoi cô. Bao giờ bạn tự hỏi vì sao càng sống thật, bạn lại càng thấy cô đơn? Vì sao khi bạn ngừng làm vừa lòng người khác, thế giới lại lặng đi như chưa từng lắng nghe bạn? Không phải vì bạn sai, mà vì bạn đang bước vào một giai đoạn mà cổ nhân gọi là thời vận lọc người, khí vận chọn mệnh. Cổ thư viết rằng, người thuận khí, trời nâng đỡ, người trái mệnh, gió cũng quay lưng. Trong những giai đoạn đặc biệt của đời sống, thường là sau một biến cố, một mất mát hay một lần chạm đáy, ta bắt đầu thấy rõ những người từng gần gũi lại trở nên xa lạ. Những điều từng khiến ta say mê giờ chỉ còn trống rỗng. Câu chuyện ngắn, ẩn dụ. Ngày xưa, có một người thợ gốm già chỉ làm đúng một kiểu bình, đơn sơ, không hoa văn, không màu mè. Ai cũng chê xấu, nhưng ông vẫn làm ngày này qua ngày khác. Năm ấy, một trận đại hồng thủy quét qua làng. Tất cả những chiếc bình sặc sỡ đều vỡ tan. Chỉ còn những chiếc bình ông làm nhỏ, chắc, đơn giản là giữ được nước. Lúc ấy, người ta mới hiểu thứ sống còn không phải là đẹp nhất, mà là thật nhất. Phân tích sâu về tâm lý hành vi khí vận. Trong thời vận thanh lọc như hiện nay, những người giữ hình ảnh cũ, cố gồng mạnh mẽ sẽ thấy kiệt sức. Những mối quan hệ chỉ vì lấp chỗ trống sẽ tự rạn nứt. Những lời nói không thật tâm, những hành động không có gốc sẽ dần bị trường khí đẩy ra khỏi cuộc đời bạn. Bạn không sai khi sống thật, nhưng sự thật cần không gian để thở. Và trước khi người phù hợp đến, vũ trụ sẽ dọn sạch những gì đã lệch khỏi mệnh bạn. Giải pháp cách giữ tâm vững khi cô đơn. 1. Mỗi sáng, dành 10 phút để thở sâu, không cầm điện thoại. 2. Viết ra một điều bạn thấy biết ơn, dù chỉ là việc nhỏ như ánh nắng hôm nay đẹp. 3. Nhìn lại các mối quan hệ, mỗi người đến bạn có thấy an khi ở cạnh họ không? Nếu không, hãy thả nhẹ lời cảm ơn và buông. Kết bài, ánh sáng đạo lý hy vọng. Sau cùng, người sống thật sẽ không đông bạn, nhưng họ sẽ có những mối duyên sâu. Người giữ được ánh sáng nội tâm giữa gió bão mới là người đi đúng mệnh. Hãy tiếp tục sống thật dù chỉ còn mình bạn hiểu bạn. Bởi khi bạn đủ khí, đủ vững, người đồng khí sẽ tìm đến. Sống đúng mệnh không cần nổi bật, chỉ cần vững là đã sáng giữa đời. Phần 2, khi khí vận đổi, người không đồng tân sẽ tự rời. Khí vận thay đổi, mọi mối liên kết đều được lọc lại. Cổ nhân dạy, chim phượng không tụ bầy với quạ, rồng không bơi cùng ao với cá trạch. Không phải vì phượng chê quạ, cũng chẳng phải vì rồng kiêu ngạo, mà vì khí khác thì đường khác, đạo khác thì hướng đi không còn song hành. Nếu bạn bắt đầu thấy một người bạn thân từng ngày nay trở nên xa lạ, một người bạn đời khiến bạn phải thu nhỏ bản thân, một nhóm người khiến bạn luôn cảm thấy phải gồng để được yêu quý, thì đó không phải là lỗi của ai. Đó là dấu hiệu khí vận đang đổi chiều, và bạn đang lớn lên âm thầm từ bên trong. Không phải ai rời đi cũng là mất mát của những người đến là để dạy bạn yêu, nhưng cũng có người đến là để dạy bạn buông. Vũ trụ không lấy đi những điều phù hợp với bạn, nó chỉ đang dọn sạch những thứ đã hết duyên, sai tần số, nhưng bạn vẫn đang níu giữ. Nếu bạn đau, hãy biết rằng đó không phải là sự đứt đoạn, mà là sự dịch chuyển năng lượng để bạn được sống đúng hơn. 3 dấu hiệu một mối quan hệ cần gạn lọc. 1. Bạn thấy mệt mỏi hoặc bất an sau mỗi lần gặp họ. 2. Bạn không thể nói thật lòng mình mà không sợ bị phán xét. 3. Bạn nghi ngờ giá trị bản thân mỗi khi ở gần họ. Họ không xấu, nhưng họ không còn phù hợp. Làm sao để buông mà không oán? Buông không phải là đoạn tuyệt. Buông không phải là ghét bỏ. Buông là một hành động từ bi, là thừa nhận,
Chúng ta đã học đủ từ nhau, và giờ là lúc ai cũng cần một hành trình mới. Hãy thì thầm trong lòng, tôi buông không phải vì ghét, mà vì tôi cần giữ khí cho con đường mình. Người phù hợp sẽ đến như một lời hồi đáp từ trời. Khi bạn đủ sáng, người đồng khí sẽ đến. Họ không khiến bạn phải cố gắng gồng, mà khiến bạn được là chính mình, mộc mạc nhưng an nhiên. Họ không khiến bạn mất năng lượng, mà chỉ cần hiện diện đã là một sự hồi phục. Và nếu chưa có ai như thế, đừng buồn, vũ trụ đang dọn chỗ, người phù hợp đang trên đường đến. Kết phần 2, hãy đủ dũng cảm để đứng một mình. Có những đoạn đời, bạn sẽ phải đi một mình. Nhưng chính trong sự đơn độc ấy, bạn bắt đầu nhận ra khí mệnh thật sự của mình là gì. Người sống đúng sẽ không còn đông bạn, nhưng sẽ có đúng người, đến vào đúng lúc và ở lại đúng cách. Phần 3, hệ niềm tin cũ đang giữ bạn ở lại, dù bạn đã muốn bước đi. Mở đầu điều giữ chân bạn không phải là người khác. Đôi khi, điều khiến ta không thể tiến lên không phải là ai đang cản trở, mà là một giọng nói bên trong đang thì thầm những điều đã lỗi thời. Tôi không đủ giỏi. Tôi phải làm hài lòng mọi người. Tôi không thể thất bại. Tôi phải thành công để có giá trị. Những câu đó, bạn không còn tin hoàn toàn, nhưng bạn cũng chưa dám buông hoàn toàn. Hệ niềm tin cũ là gông xiềng vô hình. Cổ nhân gọi đó là tâm niệm thành chướng. Khi một suy nghĩ lặp đi lặp lại đủ lâu, nó biến thành khuôn mệnh, và khuôn ấy, nếu không gỡ, sẽ chặn mọi ánh sáng mới. Bạn có thể đang sống bằng phản xạ cũ, cứ nghe chê là tự ti, cứ bị từ chối là thu mình, cứ thấy người khác hơn là mặc cảm. Bạn có thể biết rõ mình đang bị điều khiển, nhưng vẫn không thoát ra được. Đó là lúc niềm tin cũ không còn là suy nghĩ mà đã thành nghiệp tâm. 3, niềm tin phổ biến cần thanh lọc. 1. Tôi chỉ có giá trị khi thành công. Bạn tự ép mình chạy theo kết quả, đến mức đánh mất niềm vui, sức khỏe và cả chính mình. 2. Tôi phải làm vừa lòng tất cả mọi người. Bạn sống để được công nhận, đến mức không dám nói ra cảm xúc thật, không dám từ chối những điều khiến bạn kiệt sức. 3. Người khác là nguyên nhân khiến tôi khổ. Bạn đổ lỗi cho hoàn cảnh, người thân, xã hội, thay vì quay về quan sát bản thân và chủ động thay đổi. 3 bước giải gỡ hệ niềm tin cũ. Bước 1, quan sát không phản ứng. Khi một suy nghĩ quen thuộc nổi lên, đừng vội tin, cũng đừng vội bác bỏ. Chỉ cần hỏi, ai vừa nói câu đó trong đầu mình vậy? Bước 2, viết lại niềm tin mới. Thay vì tôi phải thành công, hãy viết tôi có thể thất bại mà không mất đi giá trị. Thay vì tôi cần làm hài lòng người khác, hãy viết tôi có thể sống thật mà vẫn xứng đáng được yêu. Bước 3, hành động ngược lại. Nếu bạn thường im lặng để tránh làm phật lòng người khác, hãy thử nói ra điều bạn thực sự nghĩ với sự nhẹ nhàng. Nếu bạn thường ép mình chạy theo kết quả, hãy dành một ngày sống chậm, không làm gì để chứng minh cả. Mỗi hành động nhỏ, ngược lại thói quen cũ, là một bước phá vỡ khuôn niệm sâu trong tiềm thức. Kết phần 3, mệnh không đổi khi tâm còn cũ. Rất nhiều người không thay đổi được mệnh, không phải vì họ không cố gắng, mà vì họ vẫn đang sống theo một bản ngã cũ đã không còn tồn tại. Nếu bạn thực sự muốn thay đổi vận mệnh trong năm nay, đừng chỉ hành động khác, hãy tư duy khác, cảm nhận khác, tin khác. Mỗi suy nghĩ bạn giữ là một hạt giống gieo vào mệnh. Mỗi lời bạn nói là một dòng nước tưới cho khí. Mỗi người bạn dám buông là một lần cắt rối cho tâm. Phần 4, những hành vi nhỏ đang rút cạn khí mệnh mỗi ngày mà bạn không nhận ra. Mở đầu mệnh không chỉ lệch vì biến cố, mà lệch vì thói quen nhỏ. Cổ thư viết, tiểu bất chỉnh, đại tất loạn, hành bất nghiêm, mệnh tất lệch. Nghĩa là những điều nhỏ không được chỉnh sửa thì sẽ gây loạn lớn. Một người có thể không gặp tai họa nhưng vẫn mất mệnh chỉ vì từng chút khí lực bị rút ra mỗi ngày qua những hành vi tưởng như vô hại. 1. Nói quá nhiều, đặc biệt là nói về người khác. Cổ nhân dạy, lời ít, khí tụ, lời nhiều, khí tán. Bạn có thể nói để giải tỏa, nhưng càng nói nhiều về điều tiêu cực người khác, chuyện thị phi, oán trách, bạn đang vô thức rút khí mình ra ngoài. Đặc biệt là khi bạn nói những điều không cần thiết trong lúc tâm đang loạn. 2. Phản ứng nhanh, không đi qua tầng quán chiếu. Gặp chuyện trái ý là phán xét, bị tổn thương là trả đũa bằng suy nghĩ tiêu cực. Cảm thấy lo lắng là lao vào làm đủ thứ để xua đi nỗi sợ. Tâm như vậy là tâm bộc phát, không có nội lực. Năm thanh lọc như 2025 đòi hỏi tâm phải trì, tĩnh, chú chứ không phải phản xạ như ngọn đèn trong gió. 3. Ngủ muộn, ăn lệch giờ,
thở cạn, bạn ngủ sau 12 giờ đêm. Không ăn sáng, thở nhanh, cạn hoặc không để ý hơi thở. Đó là những dấu hiệu bạn đang chống lại nhịp sinh học tự nhiên, cũng là đang tự chống lại khí vận của mình. Giờ ngủ của gan là 23 giờ. Nếu bạn thức sau đó, can khí không thể hồi phục. Không ăn sáng, dương khí đầu ngày không tụ. Thở nông, khí không lưu thông, mệnh sẽ tản. 4. Vừa làm vừa suy nghĩ, gặp ai cũng phải trả lời, làm gì cũng phải giải thích. Không việc nào bạn làm mà trọn vẹn. Bạn đi nhưng đầu óc nghĩ chuyện khác. Bạn gặp ai cũng phải tỏ ra đúng, sợ bị hiểu lầm, sợ bị đánh giá. Đó là dấu hiệu thần không quy tâm. Mà theo cổ học, nếu thần tán, mệnh sẽ suy. 5. Bạn không mệt vì làm nhiều mà vì bị rút khí mỗi ngày. Bạn không hiểu vì sao luôn thấy mệt mà không rõ lý do. Cuộc sống trôi qua nhạt nhẽo, khó tập trung, dễ nổi nóng hay loay hoay không phương hướng. Không phải bạn làm quá nhiều, mà là bạn đang sống với quá nhiều hành vi lệch khí, và khí mệnh bạn đang rò rỉ từ những khe rất nhỏ, lặp đi lặp lại mỗi ngày. Giải pháp điều chỉnh hành vi không cần cầu kỳ. 1. Ăn không vội, không vừa ăn vừa lướt điện thoại. 2. Ngủ đúng giờ, ít nhất trước 23 giờ. 3. Làm không phân tâm, đi không vội vã. 4. Nghe không chen lời, nói không phải để chứng minh. 5. Dành 10 phút mỗi sáng để thở sâu, chỉ thở thôi, không cần thiền cao siêu. 6. Khi muốn phán xét điều gì hãy dừng lại 3 giây và chỉ quan sát. Kết phần 4 mệnh mới không cần những bước ngoạn mục, chỉ cần những hành vi đúng nhịp. Cổ nhân không dạy ta cách thành công rực rỡ. Họ dạy ta cách đi vững, đứng yên, hít thở và lắng nghe. Nếu bạn điều chỉnh được những hành vi nhỏ mỗi ngày, bạn đang đi thẳng vào mệnh sáng mà không cần vội vàng, không cần làm lớn. Mỗi bước đúng là một bước an. Mỗi lần không phản ứng là một lần giữ khí. Mỗi hành vi nhỏ nếu làm đúng sẽ trở thành trụ mệnh trong đời sống bạn. Phần 5 tạo dựng nội khí trường vững mạnh giữa biến động thời cuộc. Mở đầu khi nội khí yếu, dễ bị cuốn vào mệnh người khác. Có bao giờ bạn cảm thấy mình không làm gì, nhưng vẫn mệt mỏi sau mỗi lần tiếp xúc xã hội? Có bao giờ bạn bước vào một đám đông, và khi bước ra thấy mình không còn là mình nữa? Đó là vì nội khí trường, tức vòng năng lượng bao quanh thân tâm bạn đang yếu, đang rò rỉ, đang không đủ vững để giữ trục mệnh của chính mình. Cổ nhân gọi là tự khí trường, khí tự dẫn đường, không cần lên tiếng. Một người có nội khí mạnh không cần phải nói nhiều cũng khiến người khác kính nể. Một người có nội khí yếu dù cố gắng tỏ ra mạnh mẽ vẫn dễ tổn thương. Khí không chỉ là hơi thở mà là cách bạn hiện diện. Dấu hiệu cho thấy nội khí trường của bạn đang yếu. 1. Dễ bị ảnh hưởng bởi cảm xúc tiêu cực của người khác. 2. Sau khi tiếp xúc xã hội, thường thấy mệt, mất định hướng. 3. Hay bị cuốn vào chuyện thị phi dù không muốn. 4. Thường xuyên cảm thấy như đang bị rút năng lượng. 4 nguyên nhân khiến khí trường suy giảm. 1. Giao tiếp với người hay than thở, phán xét, đổ lỗi. 2. Không gian sống bừa bộn, tối tăm, thiếu khí tươi mới. 3. Tâm niệm luẩn quẩn, than thân, trách phận, ghen tị. 4. Tiếp nhận quá nhiều tin tức tiêu cực mỗi ngày. 5 cách xây dựng nội khí trường vững mạnh. 1. Giữ khí buổi sáng không tiêu hao quá sớm. Thức dậy trước 6 giờ. Hít thở sâu ngoài trời 5-10 phút. Không cầm điện thoại 30 phút đầu ngày. Đọc một câu kinh, cổ ngữ hoặc lời cầu nguyện định tâm. 2. Giữ im lặng có chủ đích. Mỗi ngày chọn 1 giờ không nói. Không tham gia bàn chuyện thiên hạ. Không phát ngôn khi tâm đang loạn. 3. Làm sạch không gian sống. Dọn sạch nơi ngủ, bỏ những đồ vật hỏng, cũ, không còn dùng. Mở cửa đón ánh sáng buổi sáng, tắt hết đèn trước khi ngủ. Nhà là vỏ khí, khí sáng thì tâm sáng. 4. Bảo vệ năng lượng khi ra ngoài. Trước khi đến nơi đông người, hít sâu 3 hơi, giữ một niệm. Sau khi rời khỏi, uống nước ấm, ngồi yên, hình dung mọi khí xấu đang được xả ra ngoài. 5. Tụ khí qua hành động thiện lành. Làm điều tốt nhỏ mỗi ngày mà không cần ai biết. Giữ im lặng khi lời mình có thể khiến ai đó tổn thương. Gửi lời cầu chúc âm thầm cho người khác. Kết phần 5 nội khí vững, mệnh sẽ không bị cuốn. Không ai bảo vệ được bạn bằng chính bạn. Và không ai có thể giữ mệnh bạn an nếu bạn không biết xây dựng một vùng khí hộ mạnh mẽ quanh mình. Dù bên ngoài có hỗn loạn đến đâu,
Nếu bên trong bạn đủ sáng, bạn sẽ như ngọn đèn dầu nhỏ nhưng không tắt giữa gió. Người sống có nội khí mạnh là người không cần chứng minh. Chỉ cần hiện diện đã là hồi phục. Chỉ cần yên lặng cũng đã truyền khí. Phần 6 giữ nhịp sống tỉnh thức lâu dài sau khi thanh lọc. Mở đầu ánh sáng đã thấy, làm sao giữ được? Có rất nhiều người đã từng bước vào tỉnh thức. Họ đã từng buông bỏ, đã từng biết quay về, đã từng sống đúng với gốc mệnh của mình. Nhưng rồi, theo thời gian, họ lặng lẽ trở về lối cũ như chưa từng thay đổi. Tỉnh thức không khó. Giữ được ánh sáng sau tỉnh thức mới là con đường dài nhất, cô độc nhất và cần nội lực nhất. Cổ nhân dạy, nhật hành hữu đạo, khí tự bình. Sống tỉnh thức không cần đột phá. Chỉ cần sống đều sống đúng sống đủ. Mỗi ngày đi đúng một bước thì sau 1 năm đã đi xa hơn cả người chạy gấp rồi dừng. Chỉ cần sống đúng nhịp, mệnh sẽ tự an. Khí không đến từ hành động lớn, mà từ sự lặp lại có ý thức của những điều nhỏ. 3 tầng nhịp sống cần thiết lúc giữ mệnh. 1. Tầng tâm giữ khoảng lặng mỗi ngày. Buổi sáng, 10 phút thở sâu đọc một đoạn cổ thư, không online. Buổi tối, viết lại điều đáng biết ơn và điều cần điều chỉnh. Không cần dài, chỉ cần đều. Không cần sâu, chỉ cần thật. 2. Tầng thân sống thuận nhịp sinh học. Ngủ đúng giờ, trước 23 giờ. Ăn đúng bữa, không bỏ bữa sáng. Vận động nhẹ mỗi ngày, đi bộ, thở, yoga. Thân ổn thì khí tụ thì tâm vững. 3. Tầng thời sắp xếp thời gian sống tinh gọn. Giảm lượng tương tác không cần thiết. Giảm số lượng tin tức tiếp nhận mỗi ngày. Tạo một vài khung giờ không online để tâm có không gian nghỉ. Thời gian là tấm gương soi rõ nội lực của một người. Người yếu để thời gian trôi. Người vững để thời gian sống cùng mình. 3 loại người nên giảm tiếp xúc trong giai đoạn giữ mệnh. 1. Người thường xuyên than vãn, đổ lỗi, oán trách. 2. Người nói nhiều nhưng không có chiều sâu, dễ làm bạn rối tâm. 3. Người luôn sống trong cạnh tranh, hơn thua, kéo bạn vào vùng phản xạ. Gần người sai lệch khí. Giao tiếp không chọn lọc tán mệnh. 3 việc nên duy trì đều đặn trong năm thanh lọc. 1. Dọn nhà mỗi tuần, dọn tâm mỗi tối. Đừng để đồ cũ không dùng tích tụ. Viết cảm xúc vướng mắc ra giấy. Thiền hoặc thở nhẹ để gỡ rối. 2. Lập nguyên tắc sống rõ ràng. Giờ ngủ, giờ ăn, giờ tĩnh. Ai nên giữ, ai nên buông. Điều gì là cốt lõi, điều gì có thể bỏ. 3. Nuôi một niềm tin vững. Tâm sáng tự nhiên đạo đến. Dù người khác không hiểu, dù kết quả chưa có, chỉ cần giữ tâm đúng, khí sẽ tự dẫn. Kết phần 6 thay đổi không đến từ nỗ lực cực đoan, mà từ nhịp nhanh bền lâu. Nhiều người thất bại trong chuyển hóa vì họ đặt mục tiêu quá lớn, ép mình quá mức, rồi kiệt sức. Năm thanh lọc không cần bạn cực đoan. Nó cần bạn lặp lại những điều nhỏ một cách tỉnh thức. Một hơi thở sâu mỗi sáng. Một bữa ăn trong tĩnh lặng. Một lựa chọn đúng giữa bao điều sai lệch. Một lần im lặng thay vì phản ứng. Những điều nhỏ ấy lặp đi lặp lại chính là cách bạn xây lại trục mệnh của mình. Phần 7 sau thanh lọc, ta còn lại điều gì? Và làm sao để không quay về kiểu sống cũ? Mở đầu hành trình này không phải để khác người, mà để trở về chính mình. Sau một thời gian thanh lọc, bạn có thể thấy mình trở nên tĩnh hơn, ít nói hơn, chậm lại, bớt cần được hiểu, không còn gồng để chứng minh. Và đôi khi, cảm thấy cô đơn. Nhưng sự cô đơn ấy không trống rỗng. Nó là không gian để bạn trở về với bản thể nguyên sơ trước khi bạn bị định danh, lập trình hay so sánh. Sau thanh lọc, bạn không còn nhiều hơn mà là ít lại, nhưng chất lượng hơn. Không còn quá nhiều mối quan hệ, nhưng mỗi mối đều có chiều sâu. Không còn một danh sách mục tiêu dài, nhưng có một con đường rõ. Không còn hối hả phô trương, nhưng vững vàng như ngọn đèn dầu không tắt trong gió. Bạn không tỏa sáng theo cách cũ. Bạn chỉ đơn giản là trở nên rõ nét như chính bạn, không cần màu mè. Dấu hiệu của người đã bước qua hành trình thanh lọc. 1. Không còn phản ứng nhanh mà quan sát trước rồi mới hành. 2. Không còn phân định đúng sai cực đoan mà thấy gốc rễ là thứ đáng quan tâm hơn. 3. Không sống theo lời người mà sống theo khí mệnh đã rõ bên trong. Họ không trở thành một người mới ồn ào. Họ chỉ trở lại làm một phiên bản chân thực nhất của mình, không bị uốn, không bị kéo, không bị chi phối. Mệnh mới không phải là thứ được ban, mà là thứ được rèn.
Cổ học không nói mệnh trời là định rồi, mà nói rằng mỗi lựa chọn sống đúng là một lần rẽ lại mệnh. Mỗi lần bạn không phản ứng là một lần giữ khí. Mỗi người bạn dám buông là một lần cắt rối tâm. Mỗi lời bạn nói đúng lúc là một lần nâng thần. Và khi đủ lâu, mệnh bạn dịch chuyển, không cần ai phán xét. Giữ mệnh mới bằng cách sống ít nhưng sâu. Người chưa thanh lọc, làm nhiều nhưng không an, gặp nhiều nhưng không ai thật sự hiểu, biết nhiều nhưng không thấm điều gì. Người đã thanh lọc, ít làm nhưng đúng, ít bạn nhưng thật, ít nói nhưng lời tỏa khí, ít lo nhưng sâu gốc. Đó là cách sống của người có nội lực, có mệnh rõ, có đạo sống thật. Đừng quay lại dù mọi người xung quanh vẫn đang sống như cũ. Có thể bạn sẽ thấy mình khác biệt, thấy lạc lõng, thấy kỳ quặc. Nhưng hãy nhớ, người đang tỉnh luôn trông khác với người đang say. Người đang đi đúng đường không cần đông đúc, chỉ cần vững vàng. Hãy tiếp tục những điều đã giúp bạn an. Đừng dừng lại chỉ vì xung quanh chưa ai làm giống bạn. Lời kết bạn đã khác và phải sống khác. Nếu bạn đã thanh lọc, nghĩa là bạn không còn là người cũ. Và người mới ấy không thể sống bằng cách sống cũ. Hãy giữ khí, giữ tâm, giữ ánh sáng. Bằng những điều nhỏ làm đều không khoe. Không cần vội phát triển, chỉ cần lặng lẽ trưởng thành. Không cần nổi bật, chỉ cần bền sâu. Sau cùng, người sống đúng mệnh không phải là người giỏi nhất, mà là người vững nhất. Vững giữa biến động, vững giữa lời khen chê, vững giữa bóng tối và ánh sáng. Và chính sự vững ấy mới là thứ dẫn lối bền lâu. Sau tất cả, điều bạn cần không phải là thêm lời khuyên, mà là ít đi những điều sai lệch. Bạn không cần cố gắng thay đổi cả thế giới. Bạn chỉ cần giữ đúng một ánh sáng nhỏ trong lòng mình, kiên trì, lặng lẽ và bền sâu. Hãy nhớ, người sống đúng mệnh không cần nổi bật, chỉ cần vững là đã sáng giữa đời. Nếu video này khiến bạn suy ngẫm, hãy để lại một bình luận, không cần dài, chỉ cần thật. Và nếu bạn biết ai đang cần ánh sáng này, hãy gửi họ một đoạn thôi. Vì đôi khi, một đoạn đúng có thể cứu cả một hướng sống sai. Hẹn gặp lại bạn ở những video kế tiếp, nơi mỗi câu chuyện xưa không chỉ là quá khứ, mà là ánh đèn cho đường đi hôm nay.